Nếu bạn đang mệt vì phải gồng, đau vì không hiểu mình và lạc giữa ngàn tiếng nói trái chiều, có thể bạn không cần tìm gì thêm, chỉ cần đứng yên một chút. Không cần buông, cũng không cần giữ, không cần hiểu cũng không cần chứng minh, bởi có một thứ đã luôn ở đó, không tên, không hình, không cần được gọi, nhưng chính nó giữ bạn khỏi vỡ. Người xưa gọi đó là tín. Không phải để tách khỏi đời, mà để trở về sống giữa đời mà không bị cuốn đi. Trong 6 phần sắp tới, bạn sẽ không được dạy cách tĩnh, mà được mở một cánh cửa để tự thấy tín chưa từng vắng mặt, chỉ là ta chưa từng đủ yên để nhận ra. Đạo không bắt đầu từ một câu nói, cũng không cần một bước chân. Đạo chỉ hiện khi tâm không còn muốn hỏi, và cũng chính lúc ấy tĩnh khẽ cựa mình. Không phải là thứ ta tạo ra, cũng không đến từ những gì ta giữ. Tĩnh không giống như sự im lặng ta cố có được giữa thế gian ồn ào. Nó không cần đối lập với động, vì chính nó là gốc sinh của mọi động. Cổ nhân nói, đạo sinh nhất, nhất sinh nhị, nhị sinh tam, tam sinh vạn vật. Nhưng trước cả nhất, trước cả tên gọi của đạo chính là một thứ không tiếng, không hình, không khởi đầu. Người đời gọi là tĩnh. Nhưng tĩnh không nằm trong chữ, cũng không nằm trong đầu. Nó nằm trong cái chưa từng khuấy động. Và khi một người đủ mỏi, đủ rỗng, đủ thôi tìm, thì tĩnh không phải là nơi để đến, mà là nơi chưa từng rời đi. 1. Tĩnh là cửa đạo mở trong vô thành. Trong Minh Triết Lão Tử, tĩnh không phải là một trạng thái được tạo ra, mà là bản thể vốn có, nơi đạo hiển lộ mà không cần phô bày, vận hành mà không để lại dấu vết. Quy căn, viết tĩnh, tĩnh, viết phục mệnh. Trở về gốc là tĩnh, tĩnh là trở về mệnh trời. Trong cõi tĩnh ấy, mọi sự sinh diệt khởi diệt đều trở nên trong suốt, không bị nắm giữ, không cần gọi tên. Đó là bản nguyên vô hình, nơi vạn vật thuận theo và an nhiên trôi trong đạo lý tự nhiên. Tĩnh không phải là sự dừng lại của bước chân, cũng không chỉ là sự im bặt của lời nói. Tĩnh là sự rút lui khỏi sao động nội tâm, là lúc cái biết trở về trong suốt như sương sớm đầu thu, thấy mà không bám, biết mà không chấp. Người sống tĩnh không cần tìm cách chế ngự cảm xúc. Bởi lẽ, khi không khởi tranh, cảm xúc tự nhiên lắng lại, giống như nước trong chum, càng để yên, càng lắng sạch. Tĩnh không phán xét, tĩnh không đối kháng, tĩnh không cầu thành. Tĩnh là trạng thái vô vi trong tâm, nơi không có mưu đồ, không có nắm giữ, không có ta để đòi hỏi kết quả. Mọi sự trở nên trong sáng như ánh trăng rọi xuống lòng hồ chưa gợn sóng, chân lý hiện ra mà không cần suy luận. Lão Tử nói, thanh tĩnh vì thiên hạ chính. Chính bằng sự thanh tĩnh mà trị thiên hạ. Bởi vậy bậc trí không cần lớn tiếng để dẫn dắt, không cần tranh biện để thuyết phục. Họ chỉ sống tĩnh như ngọn núi đứng trong mưa gió, không động lòng vì trăm chiều biến hóa. Tĩnh là nơi mọi vọng tưởng rơi rụng, không còn bị lôi kéo bởi hình tướng, không còn bị cuốn vào hơn, thua, được, mất. Không vì tiếng khen mà vội mừng, không vì lời chê mà bối rối, cũng không cần phải chứng minh điều gì. Tĩnh là thuật lớn để sống giữa dòng chảy mà không bị cuốn trôi. Giống như nước, không cứng cỏi, không phản kháng, nhưng lại bào mòn đá, lách qua khe hẹp, thấm vào lòng đất, giữ được sự sống cho vạn vật mà chẳng hề xưng danh. Người đạt đến tĩnh không cần buông bỏ vì chẳng còn nắm giữ, không cần cố quên vì chẳng còn gì để nhớ. Như cây tre, rộng bên trong, dẻo bên ngoài, gió lớn không gãy, mưa nhiều không úa. Tĩnh không tách rời thế gian. Tĩnh là sự hiện diện trọn vẹn giữa thế gian nhưng không thuộc về nó. Không làm phản ứng, không làm đối kháng, chỉ lặng lẽ quan sát như một đứa trẻ sơ sinh, không gồng lên để hiểu mà thấu triệt bằng sự trong veo tự nhiên. Người sống tĩnh không cần triết lý cao siêu, chỉ cần biết dừng đúng lúc, biết im lặng khi cần, biết lùi một bước để thấy toàn cảnh, biết giữ tâm như giữ khí, không để dò dỉ vào những điều vụn vặt. Tĩnh là con đường âm thầm, nhưng chính con đường ấy dẫn về sự hòa điệu cùng đạo, không phải bằng lý trí, càng không phải bằng luận thuyết, mà bằng trực giác sống,
sâu đến mức không còn thấy ranh giới giữa người và đạo, giữa tâm và cảnh, giữa ta và vạn hữu. Khi tĩnh đủ sâu, mọi câu hỏi đều tự tiêu tan, không phải vì đã có câu trả lời mà vì người đã không còn cần đến câu trả lời nữa. Họ sống với đạo như cá ở trong nước, không cần thấy nước để biết mình đang ở đâu, chỉ cần thở là đã thuận với đạo. Tĩnh không cứu lấy ai, tĩnh không xóa bỏ nghịch cảnh. Nhưng trong tĩnh, người ta không còn kháng cự với đời và cũng không còn bị đời lôi kéo. Khi không kháng cự, không lôi kéo thì trở nên tự do tuyệt đối. Đó là tự do không đến từ quyền lực, mà đến từ việc không bị điều khiển bởi bất cứ thứ gì. Không bởi cảm xúc, không bởi dục vọng, không bởi suy nghĩ tự dựng lên. Tâm như hư không có thể chứa tất cả, mà không bị ràng buộc bởi bất kỳ thứ gì. Khi ấy mỗi bước đi đều là đạo, mỗi hơi thở đều là trở về, mỗi giây hiện hữu là minh triết. Nếu bạn đã nghe đến đây, không cần ghi nhớ tất cả, chỉ cần ngồi yên thêm một lúc, lặng thêm một chút nữa. Không vì hiểu, cũng không vì tu, chỉ để nhận ra trong tĩnh mọi điều đã tự viên mãn. 2. Tĩnh là nguồn gốc của vô vi. Đạo thường vô vi, nhi vô bất vi. Đạo thường không làm gì mà không gì không được làm. Tĩnh là nền khí của vô vi. Không có tĩnh, vô vi trở thành giả tĩnh. Không có tĩnh, hành động chỉ là bản năng trá hình, vẫn là cái ngã vận hành trong vỏ bọc thanh cao. Trong Minh Triết Lão Tử, tĩnh không phải là đứng im mà là bất động giữa muôn chuyển động. Không vì đè nén mà yên, không vì ép buộc mà lặng. Tĩnh là khi bên trong không giấy động, nên mọi hành vi bên ngoài thuận theo tự nhiên mà thành. Vô vi không có nghĩa là không làm, mà là không xen cái tôi vào hành động, không đặt danh vọng làm đích, không lấy kết quả làm áp lực, không biến cuộc sống thành chiến dịch kiểm soát. Chỉ khi tâm đã lặng mới có thể làm mà không cưỡng, nói mà không cố, sống mà không cần gồng. Như nước, đi khắp nơi nhưng chưa từng cố gắng. Như mây bay ngàn dặm mà không cần biết mình đang đến đâu. Lão Tử nói, thánh nhân xử vô vi chi sử, hành bất ngôn chi giáo. Bậc thánh làm việc mà không hành động, dạy dỗ mà không lời. Người ấy hành xử như đạo vận hành, âm thầm, chính xác và không cần xưng danh. Họ không cưỡng dòng mà trở thành chính dòng nước. Không cố điều khiển mà trở nên trong suốt để sự vật tự hiển lộ bản tính. Tĩnh là nơi mọi ý muốn rút về cội, không còn khởi tâm làm chủ, không còn lấn ép đời sống để thuận theo mình. Chính lúc ấy, mọi việc bắt đầu xảy ra đúng như nó vốn cần xảy ra mà không cần can thiệp. Giống như thung lũng, thấp nhất nhưng là nơi mọi dòng chảy tìm về, không kiêu ngạo như núi cao, không rầm rộ như biển cả. Nhưng chính vì thấp, vì tĩnh mà thung lũng dưỡng nuôi sự sống. Tĩnh là khi không còn muốn nắm, cũng không cần buông. Là lúc mọi phản ứng tự tiêu tan, chỉ còn một sự trầm nhiên, tự biết, tự sống, tự đủ. Vô vi lớn nhất là không làm gì từ cái tôi nhưng vẫn khiến mọi điều thành tựu. Như hạt giống, không cần huấn luyện, không cần tuyên bố, chỉ cần thấm mưa, lặng lẽ nứt mầm. Tĩnh, không bị phân tâm bởi ảo ảnh của danh, quyền, đúng sai. Tĩnh không bị trói buộc bởi hình dạng của hành động hay tiếng vang của kết quả. Người sống tĩnh không gồng để đơn giản, không cố để mềm mại. Họ trở nên linh hoạt bởi không bị đóng khung vào một hình thức nào. Giống như nước, không xương nhưng không gì xuyên phá nổi. Không tiếng nhưng thấm sâu mọi cội rễ. Không hình nhưng ôm lấy muôn hình. Tĩnh giúp người ta buông bỏ những hành động không cần thiết và lặng lẽ làm đúng những điều cần làm. Không thừa một chút năng lượng, không dư một mảy tâm. Khi sống như thế, mọi hành vi đều là một cánh tay của đạo, không còn là phản xạ của bản ngã. Không vì muốn chứng tỏ, cũng không vì muốn phủ nhận. Không để ai khen, cũng chẳng sợ ai chê. Tĩnh là sự khiêm hạ, tự nhiên, không phải khiêm nhường đạo đức. Là đơn giản vô vi, không phải giản dị do chủ trương. Là ẩn thân trong hiện diện, không cần trốn tránh hay nổi bật. Lão Tử từng nói, chi túc, thường túc. Biết đủ là đủ thì mãi đủ. Người tĩnh không chạy theo tham vọng để làm nhiều hơn mà lùi lại một chút để sống sâu hơn. Họ không vì được việc mà lạc mình, không vì im lặng mà trống rỗng.
Họ làm mà không để lại dấu vết, như gió qua đồng không để lại lối đi. Khi ấy, sự sống không còn là gánh nặng phải gánh, mà là dòng chảy được thảnh thơi bước vào. Khi ấy, vô vi không còn là lý thuyết, mà thành phương thức sống tự nhiên, giản dị, tròn đầy. Và chỉ khi tĩnh trở thành căn cơ, vô vi mới trở thành hiển nhiên. Vì sao? Vì người đã không còn cần làm gì để được là chính mình. Nếu bạn đã nghe đến đây, xin giữ lấy một khoảng lặng nhỏ trong lòng. Không phải để suy nghĩ thêm, mà để nghe xem có điều gì trong bạn đang trở về mà không cần bạn gọi. Đó là lúc tĩnh đã khẽ mở, và vô vi đang chạm vào đời bạn, như nước chạm vào đá, mà không cần ai hay biết. 3. Tĩnh là con đường trở về với bản thể. Lão Tử từng nói, phản giả, đạo chi động. Quay về chính là vận động tự nhiên của đạo. Trong đạo, không có con đường nào đi ra mà không dẫn về. Không có một hành trình phát triển nào là thật nếu chưa từng trở lại với cái vốn là cái chưa từng mất đi. Thế gian không khiến con người đánh mất mình. Chính con người vì đánh đổi bản thể để lấy một hình ảnh mà lạc vào thế gian. Khi ấy họ không sống mà đang gồng để tồn tại, không còn là chính mình mà chỉ là phản chiếu của những kỳ vọng vay mượn. Tĩnh trong Minh Triết, Lão Tử không phải là sự tĩnh tâm như người đời hay nói. Nó không phải là cách để né tránh ồn ào hay tìm chút bình an trong cơn mệt mỏi. Tĩnh là sự rút lui tận gốc của cái tôi để trả lại cho con người một trạng thái không cần phải trở thành. Khi tĩnh, người ta không còn truy cầu, không còn bám víu vào những định nghĩa về giá trị, không còn nỗ lực để khác đi, vì đã trở lại chính mình. Lão Tử dạy rằng, phục quy ư phác, hãy trở về với cái mộc mạc chưa gọt giũa. Phác là chất liệu gốc, cái chưa nhuộm, chưa uốn, chưa hóa trang. Tình là cách duy nhất để cái gốc ấy có cơ hội hiển lộ. Không phải bằng nỗ lực làm sạch mà là không làm thêm gì nữa. Như mặt hồ, càng khuấy càng đục. Chỉ khi để yên, nước tự lắng. Tâm cũng vậy. Người sống tĩnh không còn phải chứng minh giá trị qua thành tựu. Không cần nổi bật giữa đám đông. Không cần chạy đua để tìm lại chính mình. Họ ngồi yên mà thấy mình chưa từng đánh mất điều gì. Không còn phấn đấu để hoàn hảo. Chỉ còn lặng lẽ hòa vào cái đã đủ. Thế gian dạy ta hãy làm nhiều hơn, giỏi hơn, trở thành phiên bản tốt hơn. Đạo dạy ngược lại, hãy ít đi, lùi lại, trở về để thấy cái vốn chẳng thiếu. Chi túc, thường túc. Biết đủ là đủ, mới mãi đủ. Khi tĩnh, con người không còn bị dẫn dắt bởi lo âu hay dục vọng. Họ không còn bị kéo về quá khứ bởi hối tiếc, không bị đẩy tới tương lai bởi mong cầu. Họ hiện diện không vì điều gì, giống như ánh trăng chiếu lên đá cổ, không lý do nhưng sáng rỡ. Tĩnh cũng là cánh cửa mở vào trí tuệ, không phải trí tuệ của suy nghĩ, mà là sự biết mà không qua lời. Khi tâm không còn khởi vọng, chân lý tự hiện. Khi không còn chạy theo câu trả lời, mọi câu hỏi tự rơi. Lão Tử không viết lý luận, ông chỉ để lại những khoảng lặng. Trong đó, người đọc không tìm được sự thật, mà bị sự thật tìm đến. Tĩnh giống như nước, trong nhưng không phô, mềm nhưng không yếu, linh hoạt nhưng không thay đổi bản thể. Nước chảy qua khe đá không gãy, len qua kẽ hẹp không tắc, chảy xuống thấp nhưng luôn dưỡng nuôi vạn vật. Người sống tĩnh giống như nước, không cần cao nhưng đến đâu cũng làm mềm lòng đất, không cần rực rỡ nhưng luôn là nguồn sống cho những điều sâu sắc nhất. Tĩnh không làm cho con người giỏi hơn. Tĩnh trả con người về trạng thái không cần so sánh. Nơi mà việc được, mất, cao, thấp, hơn, kém không còn là thước đo. Nơi mà một bông cỏ ven đường cũng đủ là minh triết sống. Tĩnh cũng là sự từ chối nhẹ nhàng đối với cái tôi. Cái tôi luôn muốn kiểm soát, muốn vượt lên, muốn được thấy, được nhớ. Tĩnh nói, không cần thế. Ngươi đã là và vì thế chẳng cần thêm gì nữa. Khi ấy, sống đơn giản không còn là chủ nghĩa mà là biểu hiện tự nhiên của minh triết. Sống ít đi nhưng cảm được nhiều hơn, lặng đi nhưng thấy được xa hơn. Không cố yêu mình mà tự yêu lấy sự hiện hữu không tô vẽ. Cuối cùng, tĩnh không dẫn tới một tôi mới mà xóa đi ranh giới giữa tôi và vũ trụ. Không cần định nghĩa bản ngã, vì bản ngã chân thật chưa từng tách rời khỏi đạo. Nó luôn có đó nhưng bị bụi phủ.
Tĩnh, không lao, không trà, không ép, chỉ dừng lại đủ lâu để bụi tự tan. Tĩnh, không đi đâu. Tĩnh không đến đâu. Tĩnh là cửa mở nhưng chỉ mở từ bên trong. Chỉ cần bạn đứng yên, cánh cửa ấy từ lâu đã mở. Và nếu bạn còn ở đây, nghe đến dòng này, có lẽ đạo đang khẽ gọi trong lòng bạn, không bằng lời, không qua hình, chỉ như một hơi thở nhẹ, nhưng đủ để bạn quay đầu. 4. Tĩnh là hòa vào nhịp thở vô thanh của vô trụ. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử dạy, trọng vì khinh căn, tĩnh vi táo quân, nặng là gốc của nhẹ, tĩnh là chủ của động. Trong triết lý Lão Tử, tĩnh không phải là trạng thái, mà là nền khí vũ trụ, nơi mọi chuyển động khởi sinh và cũng là nơi mọi chuyển động trở về. Vũ trụ nhìn từ đạo, không ồn ào. Dù có hàng triệu vì sao xoay mình, ngàn vạn vật sinh diệt, nhưng tất cả đều xảy ra trong một sự tĩnh lặng kỳ vĩ. Tĩnh không đối lập với động. Tĩnh là gốc của động. Như hư không không lên tiếng, nhưng bao trùm mọi thanh âm, như tâm trời không khuấy động, nhưng dẫn vận mây mưa. Người xưa không tìm cách kiểm soát thế giới, họ chỉ điều hòa nội tâm để không ngược dòng với thiên mệnh. Khi tâm đã tĩnh thì không cần chạy theo. Khi không còn cưỡng cầu thì tự thấy mình đã hòa vào nhịp thở của đất trời. Giống như giọt nước tan vào đại dương, không mất mình nhưng không còn phân biệt giữa mình và biển. Tĩnh là lúc các ranh giới tan rã, không còn tôi và vạn vật, không còn bên trong và bên ngoài. Chỉ còn một sự hiển lộ kỳ diệu, rằng cây cỏ, mây bay, sương động, ánh trăng, tiếng gió, tất cả đều là ta, đều là một. Lão Tử gọi đó là đồng giữ đạo vi nhất. Hòa đồng cùng đạo làm một. Không vì lý luận mà biết, không vì cảm xúc mà thấy, chỉ khi tâm rỗng, khí hòa ý tan, thì vũ trụ bắt đầu thở trong chính hơi thở thầm lặng của mình. Khi sống trong tĩnh, người ta không còn cố điều khiển đời sống. Họ không còn chống lại những điều đến, cũng không còn tiếc nuối những gì đi. Như mùa xuân đến, hoa nở. Mùa thu về, lá rơi, tất cả đều đúng lúc, đúng nơi, đúng độ. Không có gì dư, không có gì thiếu. Tĩnh cũng là cách để con người nhập vào trật tự vô hình, nơi đạo vận hành không tuyên bố, không dùng lý do mà mọi sự đều thành tựu. Giống như thung lũng thấp nhất, nhưng là nơi mọi dòng nước chảy về. Không kiêu hãnh, không ganh đua, không nổi bật, nhưng chính nơi đó sự sống được nuôi dưỡng thâm sâu nhất. Người sống tĩnh không vội tìm niềm vui. Họ bắt đầu nhận ra niềm vui có mặt trong từng sự vật nhỏ bé. Một tia nắng rọi qua tán lá, tiếng chim hót phía xa, một làn gió nhẹ luồn qua ngón tay. Không phải vì những thứ ấy đặc biệt, mà vì tâm họ đã trở nên mỏng, trong và trống rỗng vừa đủ để cảm được toàn thể. Tĩnh không đòi hỏi nỗ lực, không cần công phu, không cần tu hành như một dự án cá nhân, chỉ cần buông bớt, chỉ cần ít hơn, chỉ cần không thêm gì nữa vào cái vốn đang hiện hữu. Lão Tử dạy, vạn vật tác yên ngô dĩ quan phục. Muôn vật cùng khởi, ta quan sát sự trở về. Người tĩnh không bị vướng vào hình tướng của vũ trụ. Họ thấy được sự quay về trong từng thứ đi xa. Thấy đạo vận hành trong những điều tầm thường nhất. Thấy chân lý không nằm ở xa xăm mà ở từng bước chân chạm đất. Tĩnh cũng là nơi sinh ra đức khiêm hạ chân thật. Không phải khiêm để được khen, không phải hạ mình để có đạo đức, mà là biết vị trí mình trong vũ trụ nhỏ vừa đủ để không che khuất ánh sáng của ai. Người ấy không cần được nhớ đến, không cần ghi dấu ấn. Họ sống như gió lướt qua mặt hồ, không tạo sóng, nhưng để lại độ mát. Cuối cùng, tĩnh không đưa con người đến nơi cao hơn, tĩnh đưa họ trở lại với tổng thể. Không còn là một cái tôi cô lập, không còn là một hạt cát riêng rẽ. Họ trở thành dòng sống đang chảy, không ngược lại với gì cả. Và trong dòng sống ấy, mọi thứ đều là đạo. Mọi thứ đều đang đúng. Không cần thêm gì, không cần bỏ gì. Chỉ cần thấy, biết và sống cùng. Tĩnh dã, thiên địa chi sở dĩ trường cửu dã. Chính sự tĩnh ấy là lý do mà trời đất có thể trường tồn. Nếu bạn nghe đến đây, xin đừng cố nắm bắt thêm gì, chỉ thở một hơi nhẹ và để cho vũ trụ thở cùng bạn, không qua nghi thức, không qua khái niệm, chỉ có một sự hiện diện thầm lặng như đạo vốn vậy.
5. Tĩnh là ánh sáng vô hình dẫn qua hỗn loạn. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử dạy, tĩnh vi táo quân, năng tĩnh tắc năng minh. Tĩnh là chủ của động. Ai giữ được tĩnh thì giữ được sáng. Khi trăm lối người đi đều rối, khi gió loạn nổi lên từ chính lòng mình, khi nhìn đâu cũng thấy nhiễu loạn và bất toàn, tĩnh không phải là nơi để trốn, mà là con mắt không dao động, vẫn nhìn, vẫn thấy nhưng không bị kéo vào. Lão Tử dạy rằng, đạo ẩn ẩn nhi bất minh, nhân tâm nhiễu, cố bất kiến. Đạo vốn rõ ràng mà không lộ, lòng người nhiễu loạn nên không thấy. Không phải thế giới quá ổn, mà chính vì tâm không còn tĩnh nên vạn vật trở nên rối. Người sống tĩnh không phải vì họ tránh sóng gió, mà vì họ là phần đất sâu nhất trong lòng núi, nơi chẳng cơn bão nào chạm tới. Tĩnh không tách khỏi đời. Tĩnh là đi giữa đời mà không bị đời cuốn đi. Như ngọn núi đứng vững trong sấm sét, như cây trúc gập xuống khi bão về nhưng không bao giờ gãy. Như nước hồ, bề mặt có thể gợn, nhưng sâu bên dưới là một sự lặng tuyệt đối, sáng như gương, trong như khí. Người tĩnh không phản ứng bằng sợ hãi, cũng không chống trả bằng sân hận. Họ lùi một bước khí tâm để nhìn thấy. Mọi biến cố chỉ là cơn gió tạt qua mặt hồ. Mọi tranh đấu chỉ là vết sóng trên biển lớn. Mọi bất công cũng chỉ là một đợt mưa trên hành trình 10.000 mùa. Họ không bị mù lòa bởi những điều lớn đang xảy ra, vì họ thấy được cái vô hình đang vận hành dưới tất cả. Đạo. Tĩnh là ánh sáng không chiếu qua mắt mà chiếu qua cái biết không lời. Nó giúp người thấy được cái gì là thật, cái gì là ảo, cái gì cần giữ, cái gì nên buông, cái gì là việc của mình, cái gì là việc của trời. Lão Tử ví người giữ được tĩnh như thung lũng thấp nhất nhưng không bao giờ khô cạn. Tĩnh không sáng như mặt trời. Tĩnh là ánh sáng không lộ ra ngoài, nhưng chiếu sâu vào lòng người, soi rõ điều chưa từng thấy. Khi hỗn loạn đến, người đời vội chọn phe. Người tĩnh không chọn phe, cũng không đứng ngoài. Họ giữ một chỗ ở giữa tâm bão, nơi trung tâm xoáy lặng im tuyệt đối. Chính từ nơi ấy, họ biết phải làm gì và không làm gì. Tĩnh không làm con người mất cảm xúc. Tĩnh làm cảm xúc không còn làm chủ. Giận đến, thấy nó đến, sợ nổi, biết nó đang nổi, nhưng không để nó ra tay thay mình. Tĩnh là nơi mọi lựa chọn trở về độ trong, không bị vội vàng dẫn đi, không bị khen, chê điều khiển, không bị phải thế nào làm mờ đạo. Người ấy suy xét như kẻ đứng trên đỉnh cao nhìn xuống toàn cục, không bị nhốt vào chi tiết, không bị đánh lừa bởi tiếng ồn. Họ thấy dòng sông, không chỉ mặt nước. Tĩnh còn là nơi chữa lành vết thương không bằng tay, mà bằng lặng. Không nói thêm gì. Không cố gắng xoa dịu, không dựng lại lòng tin như xây tường, chỉ ngồi yên như một căn phòng không ai vào và vết thương tự dịu đi theo thời gian. Người tĩnh không là người câm lặng. Họ chỉ không còn nói từ cảm xúc nhiễu. Họ không dạy người khác cách vượt khổ, nhưng chính sự hiện diện không lay chuyển của họ đã là một chỉ dẫn. Giống như lửa ẩn trong tro, không chói, không bùng, không quảng bá, nhưng ai ngồi gần đều ấm. Cuối cùng, tĩnh không giúp ta tránh khổ. Tĩnh giúp ta đi xuyên qua khổ mà không đánh mất mình. Nó không làm đời dễ hơn, nó chỉ làm ta vững hơn. Lão Tử nói, tĩnh vi táo quân. Tĩnh là chủ của động. Nghĩa là ai giữ được tĩnh thì giữ được toàn bộ cuộc đời mà không cần điều khiển nó. Và nếu bạn đang giữa một cơn hỗn loạn, hãy đừng chọn bên nào, cũng đừng trốn đi. Chỉ quay vào giữa lòng mình, giữ một điểm trầm sáng không phán xét. Chính nơi đó, đạo đang chờ. Không qua tri thức, không qua lời nói, chỉ qua một nhịp thở nhẹ, không bị cuốn đi. 6. Tĩnh là cánh cửa tan vào vô danh. Lão Tử từng dạy, đạo khả đạo, phi thường đạo, danh khả danh, phi thường danh. Tĩnh không phải là mục tiêu, tĩnh không phải là công phu, tĩnh chỉ là khoảng trống cuối cùng còn lại khi mọi thứ khác đã rơi rụng. Không còn tôi đang tĩnh, không còn tâm cần lặng, không còn gì để giữ, để buông, để soi, để hiểu, chỉ còn một sự có mặt rỗng tuyệt đối, không ai là người có mặt. Người tu đạo ban đầu đến với tĩnh để trở về, để bình an, để hòa hợp. Nhưng nếu đi đủ sâu, họ sẽ thấy
Ngay cả cái trở về cũng là một chuyển động. Ngay cả cái biết mình đang tĩnh vẫn là một lớp sóng nhẹ trên mặt hồ. Và chừng nào còn ai đó đang thấy sự tĩnh lặng, thì tĩnh vẫn chưa tuyệt đối. Lão Tử không dừng ở chỗ giữ tâm. Ông dạy vượt qua cả cái tâm đang giữ. Ông viết: tri giả bất ngôn, ngôn giả bất tri. Ai thật biết thì không nói, ai còn nói thì chưa thật biết. Và cũng viết: hậu kỳ thân, nhi thân tổn. Ai đặt mình sau dốt thì thân mình được giữ lại. Càng đi xa càng rỗng, càng lùi lại càng sáng, càng không cố càng hiển. Cho đến một lúc, cái người đang tu cũng biến mất. Tĩnh lúc đầu là một phương tiện. Tĩnh sau cùng là cánh cửa mở vào nơi không còn phương tiện. Không còn nơi để đến, không còn gì để đạt, không còn gì để giữ, không còn ai để giữ. Chỉ còn sự đồng tan với đạo. Như muối tan vào biển, không biết lúc nào mất hình, chỉ biết từ đây chẳng cần trở lại làm hạt nữa. Tĩnh, không sáng như ngọn đèn, không vững như ngọn núi, không mát như nước hồ sâu. Những hình ảnh đó đều hữu tướng, tĩnh chân thật, không có hình. Giống như khoảng trống giữa hai ý nghĩ mà người ta không thấy, nhưng chính từ đó mọi chân lý đi ra. Người đạt đến tĩnh tuyệt đối, không còn phân biệt giữa thấy, biết, tồn tại. Họ không còn nhận mình là người đang sống thuận theo đạo, bởi ngay cái biết mình đang thuận cũng đã là một lệch khỏi đạo. Họ không hành xử theo đạo, họ là đạo mà không biết mình là. Trong cảnh giới này, ngôn từ ngừng tác dụng. Biết mà không diễn đạt, hiểu mà không thể truyền, không phải vì cao siêu mà vì nền của mọi hiểu đã không còn người hiểu. Tĩnh không chữa lành, không bảo vệ, không hướng dẫn, vì nơi này chẳng có ai để cần được chữa. Cái tôi đã không còn, chỉ còn một hơi thở rỗng, không tên, không chủ thể, không lý do. Và kỳ lạ thay, chính nơi đó đạo hiện ra rõ ràng nhất, không ồn ào, không vẫy gọi, không giải thích, chỉ lặng lẽ trùm lên tất cả, như hư không nâng giữ muôn loài, mà chẳng cần ai biết ơn. Nếu bạn hỏi làm sao để tới đó, tôi không thể chỉ, bởi càng chỉ, càng xa, càng hỏi càng rối. Tĩnh không đến từ cố gắng, tĩnh đến từ sự tan rã của tất cả nỗ lực. Và nếu bạn đã đi qua đủ loạn, đã giữ đủ lâu, đã dừng đủ sâu, thì có thể tĩnh không cần bạn nữa. Bạn cũng không còn cần gì nữa. Vô danh chi đạo, vạn vật chi thủy. Đạo không tên là nguồn đầu của vạn vật. Tĩnh sau cùng là một khoảng không vô danh, không phải để đạt được, mà là nơi để tan vào. Nếu bạn nghe đến đây, xin ngừng hiểu, ngừng tìm thêm. Chỉ ngồi yên một chút, đừng gọi gì là tĩnh, đừng tưởng mình đang trở về. Chỉ tan vào cái không tên, tan vào cái không cần chứng minh, tan và thấy không còn ta mà mọi thứ vẫn là. Các bạn thân mến, qua 6 tầng cửa tĩnh, ta đã không chỉ nghe một triết lý, mà đang dần trở về chính mình. Và nếu đến đây, trong lòng bạn có một chút lặng đi, có một hơi thở khẽ chậm lại, có một niềm sáng rất nhỏ vừa hé trong bóng tối hỗn loạn, thì xin bạn đừng vội rời. Vì phần sắp tới không phải để nghe thêm, mà là để thấy rõ, con đường xưa vẫn chưa từng mất dấu. Khi tiếng ồn lắng xuống, đạo sẽ cất lời. Tĩnh không phải là mục tiêu để đạt được, mà là bản thể nguyên sơ nhất mà ta từng là. Tĩnh không phải để đối lập với hỗn loạn, mà là cánh cửa mở vào vĩnh hằng giữa chính cõi tạm đang đổi thay từng phút này. Tĩnh không phải để tốt hơn, để cao hơn, mà để không còn cần phải hơn ai nữa. Tĩnh là khi mọi tri kiến trở về hư không, mọi định nghĩa về ta đều tan đi, và cái còn lại chỉ là một hơi thở tinh khôi, chạm vào sự sống mà không cần biết tên. Đạo không nằm trong những thứ lớn lao, đạo ẩn trong từng phút yên, trong ánh sáng lặng lẽ dọi qua khung cửa, trong âm thanh của một con ve giữa trưa hè, trong một người không nói nhưng đang sống trọn vẹn. Khi tĩnh trở thành khí chất, ta không cần phải trốn khỏi hỗn loạn. Ta có thể ở ngay giữa trần gian mà lòng vẫn không loạn theo thế tục. Tĩnh là vết chân không in trên cát, là tiếng bước không vang trong gió, là sức mạnh không cần chứng minh. Và khi tĩnh đến tận cùng, nó không còn là trạng thái nữa, mà là một phương cách tồn tại, thông suốt với đạo, hòa tan cùng vũ trụ, rộng như trời, sâu như đất, dịu như nước, vững như đá, không cần là gì, mà là tất cả.
Nguyện một lòng tĩnh lặng giữa muôn điều sắp đặt. Nguyện một bước thong dong trên vạn nẻo chen chân. Nguyện giữ một chốn rỗng trong căn nhà nhiều tiếng. Nguyện làm một làn sương không tranh sáng cùng trời. Nguyện không cần lời đáp, chỉ xin tâm vững ngồi. Không cần người tôn xưng, chỉ sống thật là đạo. Và nếu có thể, xin nguyện bước tiếp mỗi ngày bằng một trái tim biết lặng, bằng một ánh nhìn không vội, bằng một đời sống không cao dao đạo lý mà trở thành đạo trong thinh lặng vô danh. Tĩnh chính là đạo không lời, nhưng cũng chính là lời cuối của đạo. Bạn đã sẵn sàng giữ gìn sự lặng ấy như một người giữ lửa, để rồi một ngày kia ánh sáng đó không từ ai đến mà tự sáng ra từ chính bạn. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.